kéo chị cái quả áo với. Lại đi hẹn hò đấy. Đâu, tối nay xin anh Tùng ăn cơm. Ôi, đến nhà bạn trai toàn người lớn mà chị mặc cái váy 2 giây thế kìa. Anh dây là sao? Người ta cầm áo trên tay làm gì? Để mặc chứ còn làm gì? Đây này, lúc nào muốn kín đáo là kín đáo được luôn. Đấy. Hay nhở, cùng một set hả chị? Một set, gặp người lớn thì mặc này thôi. Chứ lúc đi hẹn hò riêng với nhau, cởi ra cho mát. Công nhận tiện nhỉ. Mà em thấy cái dáng khoác lửng này nhá, mặc cùng chân váy xòe, xong chia tỷ lệ cơ thể, nhìn chân dài miên man ấy. Công nhận nhở. Mà chị thích nhất nhá, bên này vải đẹp cực kỳ luôn. Này nhìn này, Làm dệt xem. nổi hoa hồng hẳn hoi, còn hoa 3D thủ công nữa. Ôi, công nhận trông lạ nhở. Mà mua ở đâu đây? Bên Melia đấy. Thích không? Cuối tuần chị em mình làm mấy bộ đi. Ok, đương nhiên là thích rồi. Đi nhá, bye bye. Ok, bye.